Như hôm trước thống nhất thì hôm nay chúng ta đi chủ đề về đường may. Nói chung là đường may thì dập dạp đâu đó. Mình đã có bài học quay lại học một lần rồi, có bài học quay lại rồi, cho nên là chúng ta đi tương đối là nhanh. Đầu tiên là cái stitch code 301 and it is a single needle lock stitch. Okay, so first with single needle lock stitch, we have two types. Will be divided based on, we have two types and each divided based on the stitch placement. The distance stitch to the edge. What is distance from stitch to the edge? Like 1/16 inch, 1/8 inch, 3/4, 3/8, 1/4, etc. So what is distance from stitch to the edge? 16 and 1/8. But no, I mean, what is the general name, please? But for the other distance, other stitch margin, do we need to mention stitch margin together with the stitch name or not? For example, for other stitch margin is 3/8, 1/4, 1/2, etc. Do we need to mention stitch margin together with the stitch name or not? We need. Yeah, we always need, because the stitch we know that the stitch very close to the edge. So for stitch we don't need to mention the stitch margin together with stitch name is stitch. The number one is the main label stitching, and it is not true. So in case stitching not through, can we
attach the label after finish sewing or not? Can we apply or can we attach? Can we showing? Can we show the label after finish sewing or not? After finish sewing mean already completed whole garment. Whole garment. Or unworkable? Maybe workable. Workable? How can? Because this is not true. Not true mean we just sew on the one layer for the inside layer only. How can you sew in case the back yoke already closed all around? Cannot. Unworkable. Right? Workable or unworkable? How can we attach the label after finish sewing? Nào, cái nhãn này là nhãn may không thấm mà em. Nhãn may không thấm tức là nó chỉ may lên đáp đô thôi. Chỉ may lên đáp đô. Thì cái lúc mà may finish sewing tức là sau khi may hoàn thiện tất cả cái áo này rồi mà may không thấm thì may làm sao được cái nhãn này, đúng không? Thì nó phải là unworkable chứ. Chính vì vậy cho nên là những trường hợp như này nhãn là phải về trước khi vào chuyền. Đúng không? Còn trong trường hợp mà cái nhãn này nó là may thấm qua cả hai lớp thì ok, mình có thể may sau được nếu như trong trường hợp mà nhãn nó về muộn, đúng không? Yes or no, please. Correct or incorrect, please. Okay, this is the shirt main label placement. How about the main label for pant, please? What is placement, main label placement of the bottom? What is main label placement for bottom?
What is government label placement for bottom first? Woven. What is government label placement for bottom? Where we will attach. Where we will attach main label placement, woven main label placement for pen. In this case is insert in the waistband seam at the center back. In this case is insert. You can see this is main label placement and insert in the seam, waistband seam, and in this case is attached on the waistband seam allowance at the center back. This is main woven placement. How about the heat transfer? Heat transfer main label placement for pen. This is main label placement for pen, but heat transfer main label. Can we apply on the center back or not? Heat transfer main label for pen. Can we apply on the center back or not? Heat transfer main label. Can we Vướng được may vướng được may á. What is a stitching name, please? What is a seam name, please? Seam name. Em chả nhớ. Back right. Right? Because at the center back we have back rise. Yeah, Back rise, so we cannot apply on the center back, and we need to attach on the side of back rise. You can see should be far away from back rise and under waistband seam.
This is for top. This is for bottom. Okay, so next is talking about the common defect of label, please. What is common defect of main label? What is common defect of main label? First is woven label first. What is common defect of woven label? Wrong position or incorrect placement. In case the correct about the position, but normally the label should be on horizontal, but actually it is not exactly on the horizontal. You can see it should be horizontal. The edge should be parallel with the horizontal, but in this in case it is not parallel with the horizontal. So what is defect name, please? Main label placement. Main label slanted, right? Yes. Main label slanted. It is comment about the placement. So other defect, please. Let's comment about the stitching defect. Main label stitching defect, please. Main label stitching defect. This is a stitch. So what is the potential defect for a stitch? Main label a stitch. Thread tension, thread density, uneven, right? Stitch margin uneven also. Comment about the defect of label, please. What is the common defect of label? What is common
or standing on the main label. V, what is meaning, please? Hello V. Dạ, em nghe anh nhưng mà em vẫn chưa hiểu. What is meaning of main label standing in Vietnamese? Main label standing là gì em? Là nhãn chính. No. Main label là nhãn chính rồi, còn cái standing ấy. Nhộn nhãn chính hả anh? Cái từ standing em hồi giờ em chưa có đọc luôn. Sorry, main label standing anh viết sai lỗi. If the garment wash, for example, this red shirt is jean shirt, so it is a garment wash, right? So for the garment wash, and this is a denim wash. Maybe it's a heavy wash because you can see this is bleaching the color. You can see the color already bleaching. So this is a heavy wash. So it is a potential color transfer from the main fabric to white label. So how to avoid? Because the label need to attach before wash, but during the washing, because this is heavy wash, so the potential color will be transferred from main fabric to the white main label. So how to avoid? How to avoid color transfer from main fabric to label, especially is white label in case garment. And potential color transfer from main fabric to white color. So how to avoid? What is method to avoid color transfer from main fabric to white main label? Ok, ai hiểu được câu hỏi đã nào? Em hiểu ạ. Ok, Em hiểu không biết trả lời. Thế thì em dịch câu hỏi cho các bạn nào. Vâng, ý anh hỏi là nếu đối với hàng đi giặt ấy ạ, mà giặt là giặt mạnh đúng không ạ? Yeah. Thì nếu như cái vải này mà mình giặt khi mà mình đem đi giặt thì nó sẽ có chuyển màu vào trong, ví dụ là nhãn là màu sáng,
The second, we need to cover the label by polybag. Mean we will when we showing the main label, we will cover label by polybag and sew together. And after wash, we will remove the polybag. Remove the nylon. Remove the polybag. We need to use the polybag cover the label and sew together. When we sew the main label, we cover the polybag and sew together to protect the main label during sewing and during washing. Sorry. Color is depend on two elements. First is label quality, and the second, we need to protect the label by covering by we use a plastic to covering the main label. Main label, care label also. Care label also. Did you see my point? Yes. Okay, can you explain again, please? Anh giải thích là để mà mình tránh được cái việc mà màu của vải chính thấm sang nhãn, thì nó phụ thuộc vào chất lượng của nhãn, đúng không ạ? Yes. Sau giặt thì mình sẽ lột cái túi bóng đó đi. Vâng. Với cái nhãn chính này thì trước khi mà mình may ấy, khi mà mình may cái nhãn chính này thì mình đặt một cái miếng túi bóng lên bên trên và mình may cái miếng túi bóng đó cùng với cả nhãn luôn để protect, là để bảo vệ. Sau khi giặt xong ấy thì là sẽ lột cái túi bóng đó đi. Nói về cái bleaching ấy, tức là tẩy màu, thì cái màu cơ bản của cái màu vải jean đó là màu indigo. Cái màu original của vải jean thường nó sẽ là màu indigo. Đây, cái màu indigo là cái màu này các bạn này. Nó là cái màu nguyên bản. Cái quần này cũng vậy và cái áo này cũng vậy. Trước khi mà giặt ấy thì vải nó sẽ là cái vải màu indigo. Indigo nó thường sẽ làm, đây cái màu này là màu cơ bản của indigo này.
Vậy cho nên là cái màu này nó sẽ nhuốm, có nguy cơ nhuốm sang so với cả nhãn. Okay. So do you think for this kind of main label need to cover by plastic or not? Need or no? No need. This is black color, but we have white letter, right? Yes. We have white letter, so we need to cover by plastic. But remember, it is a very special case because of, you can see on the top of waistband we have batik. On the top of waistband we have batik, and of course batik should be applied before wash. So in this area maybe we have plastic and batik together, but batik cannot cover on the poly bag. Do you know why? We need to cover the main label by plastic, but the main label very close to the batik placement. But we need to make sure batik will not cover on plastic. Do you know why? Move after wash. That's why the batik cannot cover on the plastic. Cái vị trí này là cái vị trí mà mình cần phải đặt túi bóng để mà protect cái nhãn này, bởi vì cái nhãn này là nó có cái đường tên của cái thương hiệu nó là màu trắng, cho nên là mình vẫn cần phải protect nó và mình vẫn phải đặt cái túi bóng lên đây. Tuy nhiên thì sau khi đặt túi bóng thì mình lại phải bọ con đỉa này. Bọ con đỉa này đương nhiên là con đỉa này sẽ phải bọ trước giặt. Nhưng mà phải lưu ý là không được phép bọ lên cái túi bóng mà đặt lên đây. Bởi vì khi mà em bọ vào cái túi bóng ấy, cái túi bóng nó sẽ dính vào cái con bọ và mình sẽ không lột được ra. Sau giặt mình sẽ không lột được ra đâu. Thì đấy là một cái điểm lưu ý khi mà bọ cái quần jean và mình có đặt túi bóng. Okay, for this kind of main label is true or not true. True or not true. Label stitching for pin, true or not true. This is outside. You can see this is outside. You can see the stitching also. So this is true or not true? True. Yeah, this is true. But can we sew or can we attach the garment after finish sewing? Can or not? Can. Yes, I can. But just before batik, the belt loop. After you batik the belt loop, you cannot sew the label, right? Of course, you can attach after sewing, but must be before attach the belt loop.
common defect of main label. Woven label. Okay, now we're talking about the heat transfer main label. Heat transfer main label apply on the cutting panel before sewing or attach after finish sewing, please. For both, this is main label for top, this is main label for pen. So my question is, when we attach the main label on the cutting panel, mean before sewing or attach after finish sewing? I think attach before cutting. Before cutting? Before cutting, yes. How can you attach before cutting? Must be after cutting. Yes, after cutting. After cutting and before sewing? Yes. Yes, we need to attach on the cutted panel. We need to attach on the cutted panel because it is more easy. It is easier than attach after finish sewing. It is easier than attach after finish sewing. But actually, after finish sewing, we workable. It is easier working way. Ok. Ánh nào? Anh vừa chia sẻ cái gì đấy? Cái vị trí của main label này mình sẽ ép trước hay là sau may? Sau may ạ. Sau may á? Cái main label này mình sẽ attach trước may hay là sau may? Trước khi may thành cái quần, trước khi may thành cái áo, hay là sau khi may xong thì mình mới ép? Heat transfer thì sau, còn nếu như mà bên bằng fabric hay là các chất liệu khác thì sẽ phải may trước ạ. Are you sure? Ép nhãn sau may dễ hơn hay là ép nhãn trước may dễ hơn? Ép nhãn trước may thì dễ hơn ạ. Thế thì mình phải ép nhãn trước may chứ. Trong trường hợp mà nhãn về muộn thì mình mới ép sau khi may xong. Còn bình thường ấy là mình sẽ ép ở trong cái giai đoạn cutted panel, tức là ở ép từ cái thân cắt, ép ngay ở đầu truyền ấy. Các bạn để ý là tất cả những cái mã mà nó có nhãn nhiệt thì cái máy để mà cộp nhãn nhiệt luôn luôn đặt ở đầu truyền chứ. Bởi vì là họ ép xong rồi họ mới may vào thì nó dễ hơn, bởi vì lúc đó nó chỉ là một cái miếng vải thì nó rất là phẳng. Còn sau khi mà mình đã may lên thành cái áo rồi thì nó sẽ vướng víu. Đúng không nào? Cho nên là nếu như mà nhãn không bị về muộn ấy thì mình sẽ phải ép trước khi may. Còn nếu mà trong trường hợp mà nhãn về muộn thì mình cũng phải cân đối xem là không thể đợi được thì bắt buộc là vẫn phải may lên, rồi sau đó thì nhãn về thì sẽ là ép nhãn sau. Tuy nhiên thì mình cũng phải cân đối về cái năng suất truyền, để mà có về muộn thì nó chỉ về muộn được vài ngày thôi, còn nếu không nó sẽ bị tắc truyền. Rõ ràng rồi, sau khi mà may xong thì mình sẽ phải sẽ phải là và hoàn thiện. Còn nếu chưa có nhãn thì rõ ràng là mình không thể kiểm được, không thể hoàn thiện và không thể đóng gói được, cho nên nó sẽ bị stuck. Nó stuck tức là nó bị nghẽn truyền, tắc truyền, stuck.
Okay, so what is a common defect of main label heat transfer? Main label heat transfer is peeling off. Peeling off, good. Any other defects, please? Of course, incorrect position, incorrect placement, main label slanted, same as the woven label, and how about the other placement also? Anything else? What is potential for dark color when we apply the heat transfer? For example, this is dark color, this is a light color, and for dark color, the risk assessment for apply heat transfer is higher. And what is defect? The gradient. Sorry? Gradient? Yes. What is meaning of gradient? Là hiệu ứng chuyển màu ấy anh. No. Hôm anh bảo. Just talking about the main label, the heat transfer label only. Just talking about the heat transfer label. Defect. Heat transfer label defect only. Rõ ràng là những cái vải màu tối, càng những cái vải màu đen nên nó càng dễ bóng. Thì nó là press mark mà. Nếu như ép non thì nó sẽ bị peeling off. Còn nếu như overheat, over press thì nó sẽ bị press mark. So how to reduce press mark, please? How to reduce press mark? We can steam. Okay, good. Steam. Steam to reduce press mark. Đó là bị bóng vải. Okay. Steam to reduce press mark là gì? Cái chữ steam sẽ thấy quen, quên mất tiêu rồi. Steam. Phà hơi. Dạ. Phà hơi để giảm cái bong bóng. Ok. Phà hơi để giảm độ bóng. Nói chung là về heat transfer thì mình đã có 2 buổi để mà phân tích về cái heat transfer rồi. Thì nó có nhiều cái nguyên nhân để mà dễ bị bóng vải.
thì mình phải kiểm tra về điều kiện ép. Điều kiện ép. Các bạn có biết vì sao không? Có ạ. Vì sao? Là do máy của họ khác đúng không anh? Mỗi máy nó sẽ có một nhiệt độ khác nhau. Ok, so như thế nào để kiểm tra được cái nhiệt độ? Như vậy thì mình sẽ phải làm như nào? Mình chỉ có thể test thôi đúng không? Vâng. Tuy nhiên thì các bạn cũng phải lưu ý nhé. Đây anh sẽ chia sẻ với các bạn một cái lưu ý này. Nhiều cái máy ấy, cái nhiệt độ của nó rất ảo. Tức là trên bảng điện tử có thể hiện là 150 độ đây. Nhưng mà nhiệt độ nó không đúng đạt được 150 độ. Thì mình phải test cái nhiệt độ. Mình phải test cái nhiệt độ bằng cái que thử này này. Nhìn như là que thử thai luôn. Đây các bạn nhìn nhá, trên bảng điện tử là 150 độ này. Nhưng mà khi mà mình đặt cái que thử nhiệt vào mình ép ấy, mình ép lên cái que thử nhiệt này, các bạn nhìn này, nó ở đây là cái con số ở bên trên nhá, 127 độ là xanh đậm, là đen này. 132 độ cũng đen. Bắt đầu đến 138 độ là nó không đen hết. Như vậy thì nhiệt độ chưa đạt được 138 độ ở thực tế. Trong khi bảng điện tử đang thể hiện là 150 độ. Cho nên ấy là cái máy này nó bị ngáo. Tức là cái nhiệt độ ở bảng điện tử này và cái nhiệt độ thực tế nó không chính xác. Và mình phải kiểm tra lại. Cái que thử này cũng khá đắt nha. Cái que thử này đâu đấy 10.000 một cái đấy. Cái máy nhiệt độ nó có ảnh hưởng đến cái nhiệt độ bên ngoài của mình không anh? Có chứ. Nó sẽ bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ bên ngoài nữa chứ. Nhưng mà cái quan trọng là cái bàn ép. Quan trọng là cái nhiệt độ ở cái bàn ép nó có đúng hay không. Còn đây nó lệch quá nhiều, chưa đạt được 138 độ, trong khi đó bảng điện tử thể hiện là 150 độ. Thì mình cần phải kiểm tra lại. Khi mà chúng ta phát triển cái nhãn này, để đảm bảo cho cái nhãn này nó ép lên vải với cái điều kiện tốt nhất, thì mình có cần phải gửi vải đi cho nhà cung cấp không? Nhớ là mình luôn luôn phải gửi vải actual đi cho nhà cung cấp để họ test. Vải là vải actual, tức là vải đã được duyệt rồi ấy. Vải là vải book ấy. Để phải gửi vải sang để cho bên nhà cung cấp họ test. Họ sẽ ép thử lên cái vải đó theo đúng cái điều kiện nhiệt độ, thời gian và áp lực ép, để đảm bảo là
Trước nhà máy em cũng bị một lần thế anh ạ, nó bị lem màu, nó chuyển sang màu nâu ấy. Đúng rồi. Cái hình logo nó bị là màu xám, nhâm xám, nhưng mà sau khi nhiệt lên nó bị màu nâu. Cái đấy bị... Thế lúc đấy mới gửi vải đi ra chỗ nhà cung cấp để test. Vậy thì Sau phải chấp nhận đi, gọi là đi chui lô hàng đấy. sang mà họ bắt được thì nó phạt chết. Mình chỉ mỗi màu đen bị, các màu khác lại không bị. Thì cái màu đen là cái màu nó có nguy cơ nhất mà. Màu đen với cả màu trắng, màu đen với cả màu đỏ là những cái ánh màu mà được gọi là tương phản. Nó càng tương phản thì nó càng có nguy cơ nhiễm màu cao. Okay, this is stitching number 1. Next is stitching number 2, please. Stitching number 2. What is stitching name, please? Stitching number 2. Number 2. Stitching name, please. Hello. Stitch, the stitch density uneven, stitch tension uneven. It is a potential for all kind of stitching. So we just talking one time only. We will not repeat. We will list out for the other defect at the area we talking about, and this is shoulder seam area. What is most common defect of shoulder seam area? What is most common defect at shoulder seam? Unbalance, nách ngắn dài, vai ngắn dài đúng không anh? Let's fully mention, please. Fully comment, please. Pause. Up, shoulder seam length uneven. Nhưng mà người ta ca cổ, người ta may không đúng xấu đúng không? Lệch xấu. Okay. Gần đến hai cái. First, we should checking at the pattern first to make sure shoulder seam evenly in the pattern. This is the first. The second, we should check cutted panel to make sure after we cut shoulder seam balance after cut. And the second, we should checking about the sewing operation, because
we insert the sleeve, they trimming 1/16 also. So total trim is 1/8, right? But for this side, they didn't trim. So in this case, the difference will be 1/8. So totally, we need to check 3 points. First is make sure balance in the pattern. The second, make sure balance after cut. And the third is correct during sewing operation. We need to check 3 points. And this is a root cause of shoulder seam length uneven. Nào, có 3 cái nguyên nhân mà dẫn đến cái việc Lần xem ok. Đầu tiên là kiểm tra về cái trên pattern xem là cái dài vai con nó có bằng nhau không. The second point, checking cutted panel. checking panel thì check xem là có Cái điểm thứ hai dấu, là đánh dấu. mình sẽ kiểm tra cái thân cắt. Bởi vì nhiều khi là pattern thì đúng, nhưng mà lúc cắt họ cắt sai, một bên to một bên bé, thì nó cũng có nguy cơ là sẽ dẫn đến là dài vai con bị lệch. Điểm thứ ba là checking sewing operation. Điểm thứ ba là kiểm tra về thao tác may, đúng không? Công đoạn may hoặc là thao tác may. Đó là 3 điểm. Ok. Anh cho em nói cái này xíu. Ok. Một bên và em nhân đôi lên thì cái rủi ro mà nó bị lệch nhau ở trên dập là hơi ít. Okay, for this construction, do we have shoulder forward or not? You can see on the photo for this construction, include or exclude shoulder forward. Include shoulder forward. Include shoulder forward. Yes, awesome. So, in case we have shoulder forward, this is a high point shoulder, it's a red point or blue point, please. High point shoulder is red point. For the red line along the seam, this is a shoulder seam. So what is the blue line name? The red line is a shoulder seam. What is name a blue line?
This is natural shoulder line, right? Yeah, yes. Tự nhiên quên cái từ này. Natural shoulder line. Natural shoulder line dịch sang tiếng Việt là gì em? Vai tự nhiên anh. Đúng rồi, nó là cái đường vai tự nhiên. My question. What is the purpose of shoulder forward? Between style, some style have shoulder forward, some style don't have. But my question is, what is the purpose of shoulder forward? Why we need to design with the shoulder forward? Do you know? I don't know. You know that the natural shoulder line is a height point, right? Height line on the shoulder, right? Yes. So if without the shoulder forward, where is seam allowance placement? Should be on the natural shoulder line or not? Natural shoulder is the same, right? Yes. So in this case, shoulder seam will sit on the natural shoulder, right? Shoulder seam allowance will sit on the natural shoulder, right? Shoulder seam allowance. Shoulder seam allowance always together with shoulder seam allowance, always together with the shoulder seam. So in case without the shoulder forward, shoulder seam allowance sit on the natural shoulder. So in this case, if the shoulder seam very thick, it will very thick on the is not sit on the highest point, the highest line of shoulder. This is the function, or this is the purpose of shoulder forward. Can you see my point? Anh giải thích cả được tiếng Việt đâu anh? Okay, Em vẫn nghe hơi confused. Em chưa hiểu lắm. Em không nghe được. Em giải thích lại xem nào. Anh giải thích thì em không hiểu lắm anh ạ. Em nghe hơi nó bị. Ok, trong trường hợp mà không có chùm vai thì cái đường chắp vai nó sẽ nằm trên đường chắp vai, nó sẽ nằm trên đường vai tự nhiên, đúng không? Vâng. Ok, nếu như trong trường hợp mà cái đường chắp vai nó sẽ nằm trên vai tự nhiên, mà với cái vải dày thì tại cái vị trí đó cái dư đường may nó sẽ nằm
chức năng của cái shoulder forward thôi. Đây nhá, các bạn hình dung này. Trong trường hợp này, đâu rồi? Nó có một cái ảnh phía dưới, nó hơi bị nhiều ảnh cho nên nó hơi bị nặng. Đây, trong trường hợp này các bạn biết là nó có dọc theo cái đường, dọc theo đường chắp cổ, đường chắp vai và đường chắp cổ, nó có cái dây cổ sau đúng không? Backing tape đúng không? Thế thì tại cái vị trí này vừa có seam allowance này, vừa có backing tape, cho nên nó sẽ rất là dày. Nó dọc theo cái đường chắp vai này, chắp vai con này, nó sẽ rất là dày. Vì vậy cho nên nếu như mà không có chùm vai ở cái thiết kế này ấy, thì cái chỗ đỉnh vai tự nhiên nó sẽ rất là dày. Vì vậy cho nên ấy, là thường là với cái cấu trúc này thì người ta sẽ có shoulder forward. Thường là vậy thôi nhé, chứ không phải tất cả nhé. Tức là nếu như không có shoulder forward thì cái dư đường may nó sẽ nằm trên đỉnh vai. Và đỉnh vai thì nó sẽ làm cho cái chỗ này nó bị dày lên, nó sẽ bị đẩy lên này. Cho nên là người ta thiết kế là có chùm vai. Đó là một trong những cái lý do mà người ta thiết kế có chùm vai là vì vậy. Để cho cái dư đường may, các bạn nhìn ở đây, nếu như mà đẩy nó thì có mã không. Ok, đó là vị trí số 2. Vị trí số 3 nào. What is stitching name number 3? What is stitching name of number 3, please? Collar band. Collar band stitch, right? Yes. Number 3 is collar band stitch. Nó là functional stitching. Cái đường may này nó có tác dụng chứ không phải là decoration nhé. Decoration nó là đường may trang trí thôi. Còn đây là functional stitching. Okay, what is the most common defect for collar band and collar band stitching? Run off stitch. Okay, run off stitch. Very good. You can see in my let's see, in my shirt you can see this is a run off stitch. You can see very easy. This is a run off stitch. Run off stitch.
collar band. Broken stitch được không anh? Sorry, can you read? Broken stitch. Broken stitch. No. For the other stitching quality, we already list out the first time only, so we no need to repeat. We no need to repeat. For example, broken stitch, stitch density, stitch tension uneven, etc. We just list out the first time only. But for the run-off stitch, for this position, this area, and for the neckband, because of neckband is very curved, so the highest potential of defect stitching is run-off stitch. Loose Loose at the edge. yes. Actually, I cannot imagine about the loose. Là bản cổ bị sóng đúng không anh? Okay, Không so có em hỏi anh. just comment is neckband twisted is okay. Yes. Neckband twisted. Yes. Very clear, very easy and clear. Because the neckband is two layer, outer layer and inner layer. So when we show two layers together, it is a high potential for twisted. So for the collar and collar band also, the high potential is twisted because it is a high. Gì? Neckband twisted kìa em kìa. Neckband twisted bị nhăn vặn nhỉ? No. Puckering mới là nhăn vặn. Puckering là nhăn, còn twisted là vặn. Ok. Thì cái lỗi cơ bản của chân cổ và lá cổ là cái lỗi bị vặn. Vì sao vậy? Vì do thao tác người công nhân may cầm không đều. Actually, tất nhiên là nó phụ thuộc vào thao tác của người công nhân, nhưng mà cái cấu trúc tại cái chỗ này vì sao mà nó dễ bị vặn ấy chứ? Vì đó là kẹp hai lá. Đúng rồi, chính xác. Tại những cái vị trí mà kẹp hai lá thì nó dễ có cái nguy cơ mà nó bị vặn nếu như mà mình giữ nó không được phẳng đều. Chính vì vậy what do we have any special requirement for buttonhole and button placement at the neckband, please?
any special requirement. For buttonhole and button at the neckband, at the center front neckband. Same as other placement of button and buttonhole or not. Or this should be special. Okay, for this position, center up buttonhole is center up button, right? For this position. Yes. And for other position also, for other button and buttonhole, center a button on the center a buttonhole. But for the button and buttonhole at the center front collar band, center a button should be on the edge of buttonhole, right? Yes. Okay, can you explain by Vietnamese, please? Tất cả những cái cúc ở trên nẹp thì cái vị trí của nó thì nằm ở giữa cái khuy, còn cái vị trí của cái cúc trên chân cổ thì nó nằm ở cái điểm sát cái mép. Buttonhole. Yes. Because when we wearing the garment, when we wearing the pant, when we wearing the shirt, it is always pulling, and of course when it's pulling, button will run into the edge. Button will run into the edge. That's why center of button should be on the edge of buttonhole. Remember? Anh cho em hỏi cái anh đang nói chữ GS, cái chữ G là cái gì anh? Giờ tới từ giờ. Dạ. Trước phụ âm. Trước nguyên âm a e i o u thì dơ đọc thành Z. Z elephant, Z orange, etc. Và trước những cái nguyên âm đó thì mình không dùng mà mình phải dùng an apple, an orange, an elephant, etc. Yeah. Okay, talking about the button placement. Normally, how it mentioned in the space sheet, how mention all the button placement in the space sheet. Actually, we always fix about the button at the collar band, and we should know about the distance of the first button under the neck, right? First we should fix about this position, and the second we should fix the last button. We should fix on the last button.
and the balance will be evenly division. We should fix on the first button and fix on the last button position, and the balance cả rồi đúng không? Thông thường thì được. Thông thường cái vị trí cúc thì sẽ thể hiện như thế nào ở trên bảng thông số? Vị trí của cúc thì sẽ thể hiện như thế nào trên bảng thông số nhỉ? Là khoảng cách giữa các cúc là phải đều nhau ạ. Đầu tiên là phải fix. Nó Fix luôn cúc luôn thứ có nhất. cái khoảng cách của cái cúc, vị trí của cái cúc thứ nhất là sẽ Nhất. nằm dưới cái đường chân cổ này bao nhiêu để fix được cái vị trí của cúc thứ nhất. Cái cúc cuối cùng thì nó sẽ nằm bên trên của cái mép gấu bao nhiêu thì nó sẽ fix được cái vị trí của cái cúc cuối cùng. Còn lại từ cúc đầu tiên đến cái cúc cuối cùng này nó sẽ evenly distributed, tức là nó sẽ chia đều dựa trên tổng số cúc. Ví dụ như từ đây đến đây các bạn có thể thấy này, 1, 2, 3, 4 chia làm to make button will make the bending placket. Button lead to placket bending at the center. So how to improve? How to improve? Button too tight and lead to center front placket bending at the center of placket. So how to improve? If the button attached too tight, so maybe the edge of placket will not straight, and you can sẽ gây ra hai lỗi cho cái nẹp. Một lỗi là nó làm lõm cái vị trí ở cúc này xuống, cái nẹp này nó sẽ không phẳng. Tại những cái vị trí cúc này thì tại những cái vị trí cài cúc nó luôn luôn là lõm xuống, và nó sẽ làm cho cái mép của cái nẹp này tại những cái vị trí cúc này nó sẽ chửa ra bên ngoài. Trong trường hợp đó thì mình sẽ xử lý như nào? Đây là cái lỗi rất thường gặp, đúng không? Kể cả là nẹp ở giữa trước của áo hay là nẹp ở cái trụ cổ của áo polo cũng hay gặp này. Các bạn gặp cái lỗi đấy chưa? Em chưa làm sơ mi bao giờ. Không, kể cả là cái áo polo này cũng hay gặp này. Tức là hai cái lẹp nó sẽ bị bùng nếu như mà Không vị phải trí không.
Quá phức Không, đang nói là cái cúc nó bị chặt quá thì nó sẽ làm bẹp cái nẹp Đúng bên rồi, pin nó làm thì đương lõm cái nẹp. Sau khi cài vào nó làm lõm cái nẹp tại cái vị trí cúc, và nó làm, vì nó lõm xuống cho nên nó lè cái cạnh này ra, nó làm chửa cái cạnh này ra. Cứ tại những cái vị trí cúc này là nẹp thì bị lõm, rồi cái cạnh này nó sẽ bị chửa ra. Quấn chân cúc hả anh? Đúng rồi, trong trường hợp đó thì phải quấn chân cúc để đẩy cái cúc nó cao lên. Đẩy cái cúc nó cao lên thì nó sẽ không làm lõm cái nẹp này xuống, và khi mà không làm lõm cái nẹp này thì cái cạnh này nó không bị đẩy chửa ra nữa. Thì trong trường hợp đó là phải quấn chân cúc. Ok, mình đang đi cái vị trí số 3. Tiện là nói về cái nẹp. This is a button placket and this is a buttonhole placket. So, what is different or same between man and woman? Man and woman. This is the same about the button size and buttonhole size between the woman and man, please. Woman's shirt, man's shirt. Woman is on the Should be on same the right. or middle. Man On and the left. woman. Man and woman should be same or middle. Middle. Middle, right? Why need to middle? For the placket and for the fly. And for the waistband button and buttonhole is the same. Should be middle between man and woman. Always middle between man and woman. Do you know why? Should be middle between man and woman, too easy for take off each other. Yes. Yes. Hôm nào em có đọc cái này trên Facebook rồi cơ, em mới biết cái này, không các em không biết đâu. Okay. So the main reason is easier for take off each other. Right? Yes. Correct or incorrect, B? Correct. I already shared with you before. Dạ em chưa có hiểu hết anh ơi. Em vẫn nghe không kịp. You know that this is a buttonhole placket on the west right. Trong cái khúc trước thì em hiểu, khúc trước thì anh đang nói về cái áo nam và áo nữ, cái Okay, khuy nó nằm ở so đâu, nó khác when the man and the woman standing opposite, so it is a middle together, and normally the woman is
moving for the right is better than the left. So when we standing opposite, so we always moving the right. The right hand is better for the left. So it is for easy for take off each other. For the shirt also, for the pant together, for easy take off each other. Hiểu chưa? Nói chung là nói chung là cái người phụ nữ đứng đối diện với người đàn ông để mà cài cái áo, đúng không anh? Đúng rồi, để mà dễ cởi cho nhau ấy, bởi vì cái này thì anh cũng đã chia sẻ trước đây rồi mà. Dạ. Thực ra thì nó cũng có nhiều quan điểm, nó nói vậy thì cũng là nói vui, nhưng mà nó cũng là một trong những cái quan điểm là cái vị trí tương quan giữa nẹp cúc và nẹp khuy, kể cả là cái cúc của quần và cái moi của quần, hay là với áo jacket ấy, thì nó là vị trí tương quan giữa cái đầu khóa và cái chốt khóa. Đây, ví dụ như với áo jacket nhá, khi mà mở ra như thế này này thì cái đầu khóa này này và cái này là insert này, còn cái này là đầu khóa, thì khi mà mình chốt vào với nhau như thế này thì hàng nam và hàng nữ luôn luôn ngược nhau, đúng không đã nào? Kể cả về vị trí của nẹp này, kể cả về nẹp và moi, và cái jacket này cũng thế, luôn luôn là ngược nhau, bởi vì là để cho nó, bởi vì con người thì nó cũng có câu chuyện luôn. Em kể cái câu chuyện là 5 nút và 4 nút. Cái 5 nút á, không, nó là 5 nút là nó tượng trưng cho cái người phụ nữ mà công dung vong hạnh. Wow. Cái đó em có học. Kinh. Dạ. Đúng rồi, 5 cái nút là tượng trưng như vậy. Anh coi thì cái áo nó không thể nào nó 4 cái nút được, mà phải 5 cái nút. Cái đó là lúc học may là mấy cô nói. Thực ra thì cái việc là cái nẹp cúc và nẹp khuyết của hàng nam và hàng nữ nó ngược nhau ấy, thì cái việc mà đúng là ngày xưa khi mà cái thời phong kiến thì có giúp việc ấy, cho nên là mà cái con người ta thì thường sẽ thuận tay phải, cho nên khi mà đứng đối diện ấy, khi mà cử cho mình khác, còn khi đứng đối diện thì lại cử cho cái người đối diện khác, cho nên ấy là người ta thiết kế nó ngược nhau là như vậy. Tuy nhiên thì đó cũng chỉ là một trong những cái giả thuyết thôi, nó còn có nhiều cái giả thuyết khác là còn phụ thuộc vào thiết kế. Tuy nhiên thì mình cũng cần biết cái điều đó để mà ở trong thực tế thì là hàng nam và hàng nữ nó luôn luôn ngược nhau. Đợi một xíu. Anh lấy ảnh ra cho các bạn nhìn cho nó dễ. Cảm ơn con.
Đây nhá, các bạn nhìn cái áo đôi nhé. Có phải là ngược nhau chưa? Với áo nữ thì là nẹp cúc sẽ ở bên này là bên trái của người mặc, còn khuyết sẽ ở bên phải của người mặc. Nhưng với áo nam, cúc ở bên phải của người mặc và khuyết ở bên trái của người mặc, cho nên là nó luôn luôn ngược nhau. Thì okay. Stitching number 4. Stitching number 4, please. What is stitching name, please? Center front back. Center front placket. Okay, center front placket stitch, right? Very easy. Center front placket stitch. Okay, talking about the center front placket common uneven left and right. You mean what is uneven, please? What is uneven in detail, please? Can you detail? To nhỏ anh, ý là anh hẹp. You mean the placket width? Yes. So you should mention center front placket width uneven between left and right. Actually, placket width should be evenly in the actual or should be different. Placket width should be evenly or should be different in the actual. Actually, center front placket should be evenly in actual, but when we fix about the button and button placement, we need to
You can see this is a defect because under placket visible. This is a defect. You can see under placket is visible, and this is not acceptable. This is not acceptable because under placket visible. So how to avoid, please? How to avoid? How to avoid under placket visible? Nào, đầu tiên là cái lỗi này là lỗi gì đã nào? Cái áo này đang bị cái lỗi về under placket visible. Lỗi này là lỗi gì em? Các bạn lộ cái nẹp dưới. Ok, lộ nẹp dưới. Thế để tránh cái việc lộ nẹp dưới ra thì mình sẽ cải thiện như nào? Khi mà mình xác định cái vị trí cúc ấy và khuyết ấy, đương nhiên là nếu như mà ở cái này nó lộ cái khuyết ra bên ngoài thì cái khuyết này nó phải nằm chính giữa của cái bản nẹp này rồi. Nhưng mà trong cái trường hợp này thì mình phải đính cúc để làm thế nào cái đuôi nẹp này phía dưới mép này thì cái nẹp ngoài là nó phải nó phải dài hơn cái nẹp trong một chút thôi, khoảng 1/16 thôi, để đảm bảo rằng là cái nẹp bên dưới nó không lòi ra như thế này. Nếu như lòi ra như thế này là lỗi, là xấu. Thì nó chỉ chầm qua một chút thôi, kể cả về phía cạnh nẹp này nhé, kể cả về phía cạnh nẹp, kể cả về phía dưới gấu. Cái nẹp ngoài nó đều phải chồm qua cái nẹp bên trong một chút để nó tránh cái lộ nẹp. Nhưng cái đó chắc là khi người ta đóng cúc người ta tự điều chỉnh xíu. Đúng rồi, cái đó thì tự điều chỉnh trên thực tế thôi. Khi mà cúc và nẹp này thì nó có một cái lỗi nữa nè. What is the most common defect at the center front placket? Đó là incorrect button and buttonhole placement, right? Incorrect button and buttonhole placement. Or button and buttonhole placement not aligned. Button and buttonhole placement not aligned. Đúng trên một đường. Tức là cái vị trí của cúc và vị trí của khuyết là nó không trùng vào với nhau. Not aligned là không trùng, với nhau, không thẳng hàng.
hoặc là nó đâu có quan trọng cái việc của nó nữa đâu mà, đúng không? Ủa cái nẹp nó có cái loại vi vặn không anh? Có chứ. Cái nẹp thì nó cũng hai lớp thì nó cũng có cái nguy cơ bị twisted chứ. Thêm một cái nữa là cái vị trí của cái cúc dưới cùng này. Vị trí của cúc dưới cùng là không được cao quá. Bởi vì nếu như mà cao quá ấy, thì nó dễ bị là cái vị trí cúc cuối cùng này này không được phép cao quá. Bởi vì quá cao, cái này là hơi cao này. Nếu như với cái thiết kế này thì từ cái cúc này đến cúc này nó còn ngắn hơn từ cúc này cho đến cái mép dưới cùng này là hơi quá cao. Bởi vì khi mà cao như vậy mình mặc nó có cái nguy cơ, nó có cái xu hướng là nó tách ra như thế này thì nó rất là xấu. Cho nên cái vị trí cúc cuối cùng này nó cũng sẽ có quy định là không được quá cao. Quá cao thì nó sẽ bị tách cái nẹp ở phía cuối. Còn cao bao nhiêu ấy thì tùy vào từng khách hàng quy định và tùy vào từng thiết kế, chứ nó cũng không có cái quy định cụ thể. Tuy nhiên thì mình cũng cần phải biết được là nó không được phép quá cao. Trong cái trường hợp mà nó quá cao như thế này thì mình có thể comment này và yêu cầu kiểm tra lại. Có một số áo hình như nó có cái nút cài ở phía dưới mà bên trong nữa anh à. Như nào Cho cái áo sơ mi nó nằm bên trong nẹp. Em thấy hình như có một số áo sơ mi nó có cái nút nó nằm ở bên trong. Nó cài bên trong. Cái nẹp mà thường là những cái áo này là cái áo kiểu của sơ mi Hàn ấy, là cái nẹp cúc nó sẽ có hai lớp. Sorry, cái nẹp khuyết nó sẽ có hai lớp chứ. Cái nẹp khuyết nó sẽ có hai lớp. Thì khi mà mình cài vào ấy thì nó vẫn còn một cái lớp bên ngoài nó che đi nữa, thì trong trường hợp đó là nó không lộ cái cúc ra bên ngoài. Thì tùy vào từng thiết kế. Ok, tiếp nhé. Đây, anh sẽ có một cái ví dụ cho các bạn luôn. Các bạn nhìn cái này và các bạn comment cho anh nhé. Đợi anh xíu nhá. Tìm ảnh hơi lâu vì vừa gọi như này vừa thao tác ở đây nó giật lắm. Anh dùng máy bàn hay laptop hả anh? Anh dùng laptop.
cái nẹp cái trụ nó bị bong lên hả? Nó không có nằm yên xuống hả? Okay, comment by English, please. Let's focus on the collar and placket, center front placket. What is defect on the collar, and also what is defect about the center front placket? Color point is not is unbalanced. Okay. Point is unbalanced. Let's see. Okay. Yes. Next, please, about the center front placket. Thì đùng tiếng Anh là gì ấy? Đấy. Quên. Bùng á? Đùng. Hả? Gì em ơi? Cái gì cơ em ơi? Em vừa nói gì cơ? Em bảo là cái nẹp nó bị đùng ấy ạ. Fullness. Fullness là nó bị thừa, nó bị fullness. This is how about the placket edge? Placket edge, straight or not straight, please? Placket edge. Placket Placket edge, not straight, right? Yes. Placket edge, not straight, and also placket not flat or placket fullness. How about the button placement? Button placement not on the center, right? Yes. And all of these defect because the button and buttonhole placement is not good. Due to button and buttonhole, due to incorrect button and buttonhole placement. Please, on the end of placket, you can see this is a very common construction to secure about the placket end. How to mention in the common English?
we use the box stitch to Okay, skip. good. This is a box stitch. This is box stitch to secure placket end. Some case they will secure by double needle parallel at the end of the placket. Normal. This is a two common construction about the placket end. Placket end là ý Placket end là cái điểm, là mình vị điểm trí điểm phía cuối của cái trụ này em này. Placket end là tức là cái phía cuối của cái trụ thôi. Okay, wait please. I have another photo and let's see the comment. Can you see any defect? Okay, let's make easy. So let's focus on the heat transfer. What is the heat transfer defect here? On the both photo, let's focus on the heat transfer. And can you find out what is defect about the heat transfer? Anh hỏi cả hai bức ảnh hả anh? Yeah, both the photo we have defect about the heat transfer. Can you recognize? cái bức ảnh lớn anh là Rụng mất rồi. No. Where's the T? Đi ạ, chữ D ạ. D. Đi.
Where's the D? Where's the D number? You hear? You mean the D on the Red Bull number, Red Bull letter? Yes. No. Actually, maybe you not really reading, but the D is the D letter is not defect. Another defect. Cái em thấy cái bên phải nó bị sai cái hình. What is Nó có một con, mà đáng số nó phải hai con chứ. Ở trên cái vai á, cái hình đó nó phải hai con chứ. Nó là cái logo mà. What is the letter or what is a photo? What is the defect? On the left photo or on the right? On the left on the left là đúng, còn cái on the right là sai. What is incorrect? What is wrong? You mean missing heat transfer at the west left. Here is west left collar, right? You mean missing here? Yes. Missing heat transfer here on the west left collar, missing heat transfer. No, it is by design. Just have one side only, not missing. For west left side don't have a heat transfer, mean not missing heat transfer at here. Other defect please. Em đang nói là cái con ở trên này nó chỉ có một con là nó bị sai mà. Đây đúng không? Không, ở trên vai á anh. Cái con màu đỏ. À cái con. Phải là lỗi, cái này cũng không phải là lỗi. Nào vẫn chưa nhìn ra lỗi à? Sao em thấy mờ mờ? Cái con đại bàng hay gì nó không nằm chính giữa của cái vai. No, this is their design. Why the Red Bull not on the shoulder, but you need the logo needs the logo on the shoulder, on the center of the shoulder. Vậy giờ chỉ còn có một cái loại cuối cùng thôi, là hai cái hàng dưới cùng nó không ngang nhau. Em cũng nghĩ theo những chị đấy, hai cái chữ hai bên đi. No, nó phải ngang nhau. This is not defect. Okay, so I have suggest. I have the guess. Let's focus. Rồi em hiểu rồi anh, em hiểu rồi. Okay. Cái cổ nó bị ngược, cái chữ in trên cổ nó bị ngược hả anh? Awesome. Yeah. It is incorrect way letter. It is incorrect way letter. Letter ways. At here and just on the right or just on the right. How about the left? How about the left, please? This is a zoom. This is zoom letter, and this is incorrect. How about the left photo?
Chữ gì ở phía sau đó? Honda letter. Honda letter also incorrect direction, right? Honda letter, you can see this is a Honda, and this is a Honda also. This is a Honda also, but the letter direction is incorrect, right? This is incorrect letter direction, and this is incorrect letter direction. He transfer together. Ép hit transfer là ép xuôi. Ép xuôi cho nên bẻ cổ ra là nó bị ngược. Đúng ra lúc ép ở trên cổ là phải ép ngược thì bẻ cổ ra nó mới xuôi được. Đúng không? Cái này là lỗi trầm trọng. Ủa sao mà? Okay. Đúng rồi. Đúng. Kể cả lúc mà may mấy cái áo bên em, mấy cái áo lông, khi may cái cổ thì cũng phải cái cổ trong cổ ngoài phải cách khác, chứ không khi mà bẻ xuống mà cái lông nó không đi xuống lai là nó đưa lên trên là cũng bị sai luôn. Okay, let's discuss the last defect before we stop the lesson. How do you think for the lining nap fabric? Must be one ways or not? Nap fabric, nap lining fabric must be one ways or one garment one ways or not? Lining fabric, nap up lining fabric. Nap là vải gì anh nhỉ? Em quên rồi. Nap up, line up, nap fabric. Chiều đúng không anh? Yeah, chiều tuyết. Chiều tuyết. Nap up lining fabric. This is a nap up lining fabric. Must be one garment one. And all the garment parts is napped down together. So napped down, and also at the hood should be napped down also, and the waist left body napped down also. So if the garment napped down, all the garment parts should be napped down. It is one garment one way. So other garment, all the garment parts will be napped off. So this is one garment one way. But all garment one way should be all the garment napped down or all the garment napped up. This is all garment one ways. So let's remember the nap of the fabric, and should be one garment one ways or all garment one ways. So for the all garment one ways,
should be two-way marker or one-way marker? Two ways. All garment one ways should be two ways or one ways marker. Two ways. Two ways, how can? Garment one ways or two, all garment one ways, because it will affect to the how many ways of marker and affect about the consumption. Yeah. So normally for the lining and also even the main fabric, maybe the buyer will accept about the one garment one ways. But for the higher requirement must be one garment one waist, and priority nap should be down. Nap should be down is priority, because nap down is more natural. Nap down is more natural. Yes. So normally should be all garment one waist nap down, but some case to reduce about the consumption, maybe they can accept one garment one waist, but in case the nap fabric is not too long, so they can accept one garment one waist. So one garment is nap down, one garment is nap up. That's why for nap up they only accept in case the nap fabric is not too long. Okay. Yes. Rồi, VES để giải thích lại cái đoạn anh chia sẻ vừa rồi nào. Dạ, anh nói là cái áo mà nó có chiều tuyết á, Okay. mà đối với những cái mà nó cái lông nó dài á thì mình đi tất cả on garment one way. All garment one way là tất cả hàng là chỉ có một chiều, và ưu tiên là chiều gì? Chiều hướng xuống. Ưu tiên chiều tuyết xuống. Ok. Còn trong trường hợp mà cái tuyết của nó không quá dài thì có thể chấp nhận được. Là one garment one way. Ok. Trong trường hợp mà chiều tuyết nó không quá dài thì có thể chấp nhận là một sản phẩm chiều tuyết đi xuống, còn một sản phẩm chiều tuyết đi lên. Thế trong trường hợp mà all garment one way thì là đi sơ đồ một chiều hay hai chiều? All garment one way. Dạ, đi sơ đồ một chiều. Ok. Còn one garment one way là đi sơ đồ một sản phẩm một chiều. Ok. Một sản phẩm một vẫn chiều. đi sơ đồ hai chiều, nhưng mà mình phải đảm bảo là một sản phẩm một chiều, đúng không? Dạ. Bởi vì là đi Với là có nhiều cái sơ đồ là ví dụ như hai cùng size cùng chiều. Tại vì nếu mà khi mà hai cùng một size mà cắt á, mà nó khác chiều là khi lên nó tra nó bóc nhầm. Rồi, ok. Cùng một size á, thì nó đấy nhầm. thì vậy thì mình mới phải mention là one garment one way. Bởi vì là đi sơ đồ một chiều hay đi sơ đồ hai chiều nó sẽ ảnh hưởng đến cái định mức. Chính thế cho nên là còn trong cái trường hợp mà trong trường hợp này nhé, lưu ý này, trong cái trường hợp này nếu như mà cái lót nó không quá dài là cái thứ nhất. Cái thứ hai là vải thực tế về của hàng đại trà về ấy, là cái chiều tuyết nó hay bị ngược tuyết là một, hoặc là nó hay bị xoáy tuyết là hai. Thì trong cái trường hợp như thế mình phải chọn cái chỗ nào mà vải lỗi nhất để mà mình may lên mẫu.
Nếu như may lên mẫu mà khách chấp nhận cái điều đó thì ok, hàng đại trà ok. Thì cái này mình Nhưng mà lúc may anh có báo khách không, anh hay im luôn? hả? Cái may mẫu mà may cái chỗ mà nó bị xoáy á, Mình cái đó mình có lưu ý cho khách biết không? cái này thì tùy. Nếu như mà nó chỉ là ở bên trong thôi, cho nên ấy là nếu như mà mình cảm thấy rằng là nó không an toàn, sau này vào sản xuất nó không an toàn thì mình phải báo. Còn nếu không ấy, nó không gọi là nó không quá lộ thì cứ ăn quả tù mồ thì sẽ tốt hơn. Khách duyệt rồi thì sau này khách chết. Nói chung là cái lót nó không quá, cái vải lót và cái tuyết nó không quá dài thì cũng không quá quan trọng cái điều đó, bởi vì nó nằm bên trong lót. Ok, hôm nay mình học đến đây nhá. Các bạn có câu hỏi gì không? Dạ không. Không ạ. Ok, anh còn rất là nhiều những cái ảnh mà ảnh comment lỗi, ảnh lỗi và comment bằng tiếng Việt. Thì nếu như mà mình học nhanh cái chủ đề này, sau đó thì là mình sẽ đi thêm cái chủ đề mà nhìn đổi hình bắt chữ, nhìn hình ảnh để đoán ra được lỗi, hoặc là anh mới nói là anh có nhiều cái hình ảnh lỗi bằng tiếng Việt hay tiếng Anh anh? nhiều hình ảnh lỗi và hắn còn đang là tiếng Việt, cần phải dịch sang tiếng Anh. Thì mình sẽ đi nhanh cái chủ đề này rồi mình sẽ đi những cái chủ đề đó. Dạ. Ok, nếu như các bạn không còn câu hỏi gì nữa thì lớp mình nghỉ nhé. Vâng. Dạ.